years as a teacher is that at the end of teaching anything, it is important to consolidate in writing. After you have finished teaching them, we need to provide them with opportunities to practice and apply their knowledge. So in inquiry, we need to go through the cycle and we need to end with knowledge construction and practice. But the learning outcome is the same. The students will learn that ocean temperatures have increased over the years. It's just that the more advanced students have more challenge. They have to understand what the different colors mean. But both sets of students can answer the exam question. So this is one thing you can consider, how to differentiate the resources you give your students. So as teachers, if we want to teach well, we need to respond to students' different needs. I just gave you a map. I just gave you a writing frame. I didn't know if you could do it. But you have surpassed. You are more than I expected. So I'm very happy and I'm very proud of all of you. Thế giới đang đối mặt với rất nhiều thách thức và thế giới nó không còn được an toàn, nó không còn được đẹp bằng cái thế giới mà ông bà có. Những biến đổi khí hậu gì cái quyết định mà gọi là không được bền vững lắm, thì cho nên cái lớp trẻ là cái lớp sẽ phải thừa hưởng một cái thế giới mà nó không được như mình đang có và ông bà mình có. Cho nên là để mà tạo được cái sự thay đổi thì ngày mai là không kịp, và ngay cả 9-10 năm nữa là không kịp, thì cái sự thay đổi mình từ những thế hệ tiếp theo. Quý thầy cô đây là chính là những người đem lại cái sự thay đổi đó. Mỗi năm quý thầy cô có thể nói được cái sự thay đổi đó với 30 học sinh, 40 học sinh, nhưng mà bằng một cách nào đó cái cố gắng như thế này thì nhỏ nhiều lớn có thể tạo ra một cái sự thay đổi cho cái thế hệ mai sau. Những chiến lược, những cái phương pháp dạy học làm thế nào để thu hút người học vào trong cái bài giảng của mình, làm thế nào để giúp người học hình thành kiến thức một cách dễ dàng nhất, và làm thế nào để giúp cho người học nhớ sâu cái kiến thức đó và người học có thể vận dụng kiến thức đó. Tôi nghĩ rằng là tôi sẽ học được những kiến thức về môi trường, tác động của môi trường đối với đồng bằng sông Cửu Long hoặc là đối với địa phương của mình. Thứ hai là tôi nghĩ rằng là tôi sẽ được học được những kỹ thuật và những phương pháp để tích hợp những cái kiến thức đó